Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sáng sớm, tôi bị tiếng dồn dập của loa phát thanh đánh thức. Mở điện thoại ra, tôi thấy quản lý gửi vào nhóm đống quy tắc kỳ lạ. Quy tắc 1, trong các tầng đã bị phong tỏa, người thuê nhà tự ý rời đi sẽ bị xóa sổ. 2, chọn ngẫu nhiên một trưởng tòa nhà cho mỗi tòa nhà, chịu trách nhiệm phân phối vật tư và công tác xóa sổ. 3, mỗi ngày quản lý sẽ đảm bảo nguồn cung cấp rau, củ, thịt hàng ngày cho mỗi hộ gia đình. Nhưng cần cư dân tự xuống tầng lấy. Cư dân bình thường có thể đi thang máy an toàn, thang bộ không an toàn. Cư dân không bình thường có thể đi thang bộ an toàn, thang máy không an toàn. Trưởng tòa nhà bất luận là lúc nào đi thang bộ hay thang máy cũng đều an toàn. 4. Cư dân bình thường sẽ không làm điều gì bất thường. Chỉ có cư dân bất thường mới làm những việc không bình thường. 5. Cư dân bất thường sẽ bị ho. Triệu chứng là điên cuồng muốn uống nước, chỉ cần ăn thịt sẽ trở lại bình thường. Cư dân bình thường tốt nhất không nên ăn thịt. 6. Gặp phải tình huống đặc biệt, trưởng tòa nhà sẽ tiến hành xóa sổ, xin hãy tích cực hợp tác. Ngay sau đó lại là một cái khác, đó là danh sách các trưởng tòa nhà được chọn. Trưởng tòa nhà 1 được chọn ngẫu nhiên là chủ hộ 104. Tòa nhà 2 là chủ hộ 204. Tòa nhà 3 là chủ hộ 204. Tòa nhà 4 là chủ hộ 404. Chứng minh thân phận của các trưởng tòa nhà đã được phát đến cửa các hộ. Trưởng tòa nhà phải đeo nó sau khi nhận được. Thật không may, trưởng tòa nhà này của chúng tôi lại là tôi. Đang suy nghĩ xem làm thế nào để từ chối công việc này, thì chuông cửa reo lên. Tôi đến cửa, nhìn qua mắt mèo, không có ai, nhưng có một gói hàng trên mặt đất. Tôi nhìn một lúc, sau khi chắc chắn không có ai, tôi mở cửa, mang gói hàng vào. Mở hộp, bên trong chỉ có một chiếc nhẫn và một tờ giấy. Chiếc nhẫn có hình một con mắt, xung quanh được bao phủ bởi pha lê trắng, giữa con mắt là một viên hồng ngọc. Nên nói không nói, chiếc nhẫn này đẹp quá. Tôi nóng lòng muốn đeo chiếc nhẫn vào. Vào khoảnh khắc tôi đeo nó lên, ngón tay tôi đau đớn, kèm theo cảm giác nóng rát. Tôi muốn tháo chiếc nhẫn ra, nhưng làm thế nào cũng không thể tháo nó ra được. Giống như nó đang mọc trên tay tôi, nhưng sau đó cảm giác ngứa ran và bỏng cũng biến mất. Ngay lúc này, điện thoại của tôi bỗng nhiên đổ chuông. Chúc mừng cư dân Diệp Thời Mạch đã trở thành trưởng tòa 2. Nhiệm vụ của trưởng tòa nhà 1, thứ hai hàng tuần lúc 8 giờ sáng, phân phát đồ ăn ở sảnh tầng 1. Mỗi nhà chỉ được nhận một túi. Thực phẩm và bảng đăng ký sẽ được đặt ở quầy lễ tân sảnh tầng 1, lấy xong phải đăng ký. 2. Qua 12 giờ, ném những thực phẩm chưa được phát vào thùng rác màu xanh ở cửa. Nhân viên vệ sinh sẽ xử lý những thứ này. 3. Nhắc nhở cư dân đừng tham lam. Người tham lam sẽ không có kết cục tốt. Thật kỳ lạ, khi tôi vừa đeo chiếc nhẫn này vào, thì nhận được tin nhắn này. Không phải chiếc nhẫn này có thể theo dõi đấy chứ? Sau đó tôi lại cầm tờ giấy trong hộp lên. Trên ghi chú viết, chiếc nhẫn này chính là thứ chứng minh thân phận của trưởng tòa nhà. Mang theo nó, cư dân bất thường sẽ không thể làm bạn bị thương. Làm trưởng tòa nhà, bạn phải hoàn thành công việc phân phối vật tư và xóa sổ. Không hoàn thành sẽ bị xóa sổ. Khi mắt chiếc nhẫn của bạn chuyển sang màu đen hoàn toàn, bạn có thể dùng nhẫn để mở cửa chính của khu dân cư, rời khỏi khu dân cư, đọc thông tin mất nửa ngày. Tôi thấy nhiệm vụ này cũng được. Không phải chỉ là xuống tầng phát đồ thôi sao? Chắc là không sao đâu. Hôm nay là thứ hai. Nhìn thời gian là 7 giờ 40. Còn 20 phút nữa là đến thời gian phân phát. Tôi định xuống xem tình hình thế nào. Tôi rửa mặt, thay quần áo xong liền đi xuống tầng và đến sảnh tầng 1. Nghĩa là sao? Bị chơi thật rồi. Trong sảnh trống rỗng, đâu ra vật tư gì. Nhìn thời gian trên điện thoại, còn 5 phút nữa là 8 giờ rồi. Tôi đến cửa đơn nguyên, muốn xem bên ngoài có xe giao hàng không. Nhìn nửa ngày không có gì. Thậm chí còn không có ai đi ngang qua. Khi tôi tức giận quay lại và muốn về nhà, nhưng lại phát hiện ra giữa cái sảnh trống rỗng phía sau đã xếp đầy những túi đồ. Làm sao có thể? Tôi không nhìn thấy bất cứ ai đến đây, cũng không nghe thấy bất cứ âm thanh gì. Những vật tư này đến đây khi nào vậy? Lúc đó tôi dường như ý thức được, những quy tắc kỳ lạ này hình như là thật. Trên bàn làm việc ở quầy lễ tân thật sự cũng có một danh sách. Tôi lật ra, nhìn thấy trang đầu tiên bên trái có viết số phòng, bên phải là ngày và phần trống để ký tên. Sau đó tôi nhìn chỗ thịt rau được sắp xếp gọn gàng ở đó. Không biết có phải là ảo giác không, tôi cứ cảm thấy hình như đống rau bày trước mặt đều rất giống nhau. Làm sao có thể, lẽ nào là giả? Đều là mô hình. Tôi với tay lấy một quả táo trong một cái túi, lại lấy một quả táo từ túi bên cạnh. Hai quả táo này đến cả vết sẹo cũng giống hệt nhau, và tất cả đều là táo thật. Tôi lại nhìn các loại rau khác,
cũng đều giống nhau. Điều này khiến tôi hoảng sợ. Dù sao trên thế gian này không thể nào có hai cây giống hệt nhau được. Huống hồ là mọi thứ trên sàn hiện giờ đều giống hệt nhau. Nhìn vào đống đồ trên sàn, trong một khoảnh khắc tôi muốn giữ nó cho riêng mình. Vì thời tiết, khu dân cư chúng tôi đã tách biệt gần nửa tháng. Chỗ chúng tôi đều thiếu thức ăn. Nếu may mắn, 8 giờ sáng dậy xuống tầng, còn có thể mua một ít rau củ. Nếu xui xẻo, dù là 6 giờ sáng xuống tầng, cũng chỉ có thể mua được một túi nước sốt lớn. Vốn dĩ nửa cân rau chỉ mấy đồng, mấy ngày này đều có thể bán được với giá gấp mấy lần. Những đồ đặt trước mặt tôi hiện giờ là ở đâu ra vậy? Đây không phải đều là tiền sao? Nhưng đột nhiên trong đầu tôi nhớ đến một câu trong bản quy tắc. Người tham lam không có kết cục tốt. Ưu điểm lớn nhất của tôi là nghe lời khuyên. Hesi, thôi bỏ đi. Tính nhẹ chỗ vật tư này, có tổng cộng 30 túi. Vừa hay tòa nhà này có 6 tầng, mỗi tầng 5 hộ. Nghĩ tới đây, tôi lấy điện thoại ra, mở nhóm các chủ hộ và gửi một thông báo. Sảnh tầng 1 đã phát đồ tiếp tế, mỗi hộ một túi, thời hạn là trước 12 giờ. Rất nhanh trong nhóm liền bùng nổ. Còn có chuyện tốt như vậy à? Quản lý trúng số rồi à? Thật hay giả thế, tôi sẽ xuống ngay. Sau đó tôi còn gửi ảnh vật tư cho nhóm. Dù sao tôi cũng muốn làm xong sớm hơn để về sớm hơn. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng thang máy. Có mấy người bước ra khỏi thang máy. Sau đó đi về phía tôi vừa nhìn, không phải sống rồi sao? Tôi nhanh chóng bắt đầu phân phát và đăng ký. Một người hàng xóm thân thiết hỏi. Tiểu Mạch, sao cháu lại trở thành trưởng tòa nhà thế? Chuyện là từ khi nào vậy? Thật tốt, cháu làm trưởng tòa nhà, chúng ta còn có đồ ăn miễn phí. Mỗi người nói vài câu rồi đi. Tôi đã cũng hiểu. Tại sao trong nhóm gửi thông báo về quy tắc lại không có ai trả lời? Thì ra họ vốn không nhìn thấy. Chỉ có các trưởng tòa nhà mới có thể thấy. Từng người nhận một. Cho đến 9 giờ, thức ăn cũng không còn nhiều. Ngay lúc này, cửa thang máy lại kêu. Một người phụ nữ trung niên bước ra từ bên trong. Tôi biết chị ta rất xấu tính, không có quan hệ tốt với ai, thích lợi dụng người khác. Chị ta đến bên cạnh vật tư, nói, trưởng tòa nhà cô làm sao thế? Gì mà mỗi hộ một phần, nên tính theo đầu người. Nhà tôi 5 người, một túi đâu đủ. Nhà tôi ít nhất cũng phải 2 túi. Vừa nói xong, chị ta trực tiếp cầm 2 túi đi. Tôi vội vàng tiến lên ngăn lại. Chị à, không làm vậy được, những vật tư này đều được chia xong rồi. Chị lấy đi 2 túi thì sẽ có một hộ không nhận được. Thôi đi, đừng tưởng tôi không biết. Mấy người phụ trách các cô còn giấu làm của riêng. Tránh ra, muốn ăn một mình à? Mơ đi. Nói xong chị ta vượt qua tôi, đi thang máy lên. Tôi cũng chỉ có thể chán nản trở lại quầy lễ tân, tích vào bảng đăng ký đã nhận hàng. Rất nhanh đồ của mọi người trên bảng đều gửi hết. Tất nhiên là trừ tôi. Phần của 602 trên tầng đó lấy thêm chỉ có thể tính là của tôi. Chỉ là, chị ta lấy đồ đi như vậy, thật sự sẽ không sao chứ. Cho đến nửa đêm, tôi bị đánh thức bởi một tiếng động lạ. Nghe như tiếng xương gãy. Chuyện gì vậy? Tiếng động phát ra từ tầng trên tôi. Cũng chính là nhà của chị gái 602 đã cướp thêm một túi lương thực buổi sáng. Nhà họ sao lại ăn vào nửa đêm? Còn phát ra tiếng to như vậy, nghe như con thú đang ăn vậy. Ngay lúc này, điện thoại của tôi đột nhiên nhận được tin nhắn. Tôi nhấn mở ra xem, người phụ trách tòa nhà giờ xin vui lòng đến phòng 602 để tiến hành xóa sổ. Các công cụ xóa sổ đã được đặt ở cửa. Nghĩa là sao? Nửa đêm nửa hôm tôi lại đến nhà người ta xóa sổ. Người ta đang ăn cơm, không biết còn tưởng là tôi đến ăn trực chứ. Đừng đùa nữa. Tôi trực tiếp định bỏ qua, sáng mai rồi nói. Chiếc nhẫn trên tay bắt đầu nóng lên. Cảm giác bỏng rát và ngứa ran lại đến. Tôi vội vàng nói, đi ngay. Quả nhiên chiếc nhẫn trở lại bình thường. Không có cách nào, xem ra chiếc nhẫn này là camera giám sát. Tôi đứng dậy, đi ra cửa, mở cửa. Ngoài cửa quả nhiên có một đống dụng cụ xóa sổ. Tôi cầm chúng lên phòng 602 trên tầng. Vừa gõ cửa, cửa đã tự mở rồi. Có nghĩa là cửa không khóa. Trong nhà tối om, mùi máu bốc lên, còn có tiếng nhai khủng khiếp. Bên trong rốt cuộc có chuyện gì thế? Chuyện gì đã xảy ra? Tôi chậm rãi đẩy cửa ra.